Ngày 6 tháng 3, lãnh đạo Công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định cho biết, đang tạm giữ lái xe Nguyễn Hữu Hậu, SN 1989, ở Thanh Hóa, người điều khiển xe khách gây ra vụ tai nạn trên cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình khiến 4 người thương vong. Qua kiểm tra nhanh, cơ quan chức năng xác định Hậu âm tính với ma túy, không có nồng độ cồn. Tại cơ quan công an, lái xe khách Nguyễn Hữu Hậu khai nhận, do thiếu quan sát nên đã gây ra vụ tai nạn trên cao tốc nghiêm trọng nêu trên. Phòng Quản lý Vận tải, Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa cho biết thêm, kết quả trích xuất dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của ô tô khách 36B02716 gây tai nạn cho thấy xe bị tai nạn giao thông vào lúc 17 giờ 7 phút với tốc độ 77 km/h và sau 3 phút tốc độ đã về không. Trước đó, vào khoảng 17 giờ 30 phút chiều 5/3, tài xế Nguyễn Hữu Hậu điều khiển xe khách BKC 36B02716 lưu thông trên cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình, hướng Hà Nam Ninh Bình. Khi xe chạy tới địa bàn huyện Ý Yên đã bất ngờ đâm vào đuôi xe container đi cùng chiều phía trước. Vụ tai nạn khiến 4 người thương vong, trong đó 2 người tử vong gồm một bác sĩ và một thiếu tá công an. Mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện một clip ghi lại cảnh người dân ở Hà Nội đổ xô hôi hoa trên đường Kim Mã, quận Ba Đình. Không chỉ những người dân đi xe máy mà cả người đi ô tô cũng đỗ lại để lấy hoa ở giải phân cách giữa đường. Người dân lấy hoa trên đường Kim Mã. Ảnh cắt từ clip. Theo thông tin chia sẻ, sự việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng 6/3 tại đoạn đường Kim Mã giao với đường Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội. Nhiều người cho rằng, người dân đã tự ý hôi hoa tạo hình ảnh phản cảm và gây ảnh hưởng đến giao thông. Tuy nhiên, lại có ý kiến cho rằng, nhân viên công ty cây xanh đã cho nên người dân mới dám lấy. Sự việc đang gây xôn xao dư luận. Chiều 6/3, ông Nguyễn Đức Mạnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Công viên Cây xanh Hà Nội cho hay, số hoa trên được trang trí cách đây khoảng một tuần nhân dịp Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2 tổ chức tại Hà Nội. Sau khi hội nghị kết thúc, công ty đang có kế hoạch thu gom hoa về. Những chậu nào dập, nát, hư hỏng thì bỏ đi, còn chậu nào vẫn tươi tốt thì sẽ tận dụng trang trí nơi khác. Công ty không có chủ trương cho phép hôi hoa. Tôi đã cho kiểm tra nhân viên, chắc chắn không có chuyện nhân viên cho người dân hôi hoa. Việc trang trí mới lâu, chứ còn dọn dẹp rất nhanh nên không có chuyện nhân viên vì lười dọn dẹp mà làm việc đó, ông Mạnh nói. Bé trai 11 tuổi bị rắn hổ mang cắn nguy kịch khi đi bắt cua với bố ngày 5 tháng 3. Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Xuân Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An cho biết trên địa bàn xã này vừa xảy ra sự việc một trẻ em bị rắn cắn phải nhập viện. Trước đó, tối 1/3, cháu Quý Hát, 11 tuổi, chú xóm 4, xã Xuân Sơn, huyện Đô Lương, cùng bố là Nguyễn Sĩ Thế, 36 tuổi, ra cánh đồng gần nhà để bắt cua. Trong lúc đi bắt cua, cháu Hát bất ngờ bị một con rắn hổ mang cắn vào ngón tay trái. Cháu Nguyễn Sĩ Quờ hiện đang điều trị tại bệnh viện. Ảnh gia đình cung cấp phát hiện con bị rắn độc cắn, anh Thế liền đưa con vào bệnh viện cấp cứu. Tuy nhiên, do nọc độc lan nhanh có nguy cơ nguy hiểm đến tính mạng nên cháu Hát được chuyển ra bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội, ngay trong đêm để điều trị. Do việc đẩy chất độc ra ngoài khó khăn nên hiện cánh tay cháu Hát bị cứng đơ. Được biết, gia đình anh Thế là hộ nghèo, vợ mất sớm, một mình anh làm nông nuôi 2 con nhỏ. Việc lo kinh phí điều trị cho con hiện rất khó khăn nên rất cần sự quan tâm, giúp đỡ, chia sẻ của mọi người. Miền Bắc có khả năng đón thêm nhiều đợt không khí lạnh theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia. Hôm nay, 6/3, các tỉnh miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh khiến thời tiết nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác. Trong ngày hôm nay và ngày mai, 7/3, các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có dông. Ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ ngày và đêm nay có mưa, mưa rào và có nơi có dông, trời rét. Riêng các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Người dân cần hết sức cảnh giác, đề phòng. Không khí lạnh vẫn tiếp tục ảnh hưởng đến thời tiết miền Bắc trong tháng 3 năm 2019. Ảnh minh họa. Nhận định về xu thế thời tiết trong tháng 3, đại diện Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho hay, không khí lạnh, CCL, khả năng còn xuất hiện khoảng 3-4 đợt. Tuy nhiên, cường độ các đợt CCL từ yếu đến trung bình và lệch đông nên trời chỉ chuyển rét trong thời gian ngắn. Trong tháng 3, nền nhiệt trên phạm vi toàn quốc phổ biến cao hơn giá trị trung bình nhiều năm, TBNN. Lượng mưa trên cả nước phổ biến thiếu hụt so với TBNN, riêng khu Đông Bắc và Việt Bắc lượng mưa cao hơn TBNN, phía Đông Bắc Bộ có nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn kèm sương mù, tập trung vào thời kỳ đầu tháng. Giai đoạn cuối tháng ở khu vực Tây Bắc của Bắc Bộ, vùng núi các tỉnh miền Trung xuất hiện nắng nóng cục bộ,